mới sáng chế được bộ cầu lông mới mà khi rủ ai chơi cũng nhận được một câu xanh dờn. Mày chơi một mình mày đi không ai chơi với mày đâu, giờ đành phải mua con ma nơ canh về chơi một mình buồn thiệt chứ. Làm bộ này mình sáng chế thì nó có hơi cứng thật nhưng được cái là có thể xài bền lâu năm không hư.